Arashi CG260. Bảo hành 1 năm cho anh tôi. Tận quê hương Hưng Khánh, Hồng Ca Cú, ví dụ thế. Máy đẹp như tranh vẽ giờ. Anh muốn chuyển đâu chuyển. Cái này chuyển vào hộ kinh doanh anh ơi. Máy bán máy chuyển hộ kinh doanh cho. Sửa đi chuyển vào ngân hàng kia, còn bán này chuyển vào kinh doanh. Kinh doanh cái ngoài. Không, cái ngoài cùng hộ kinh doanh ấy. Ở đây. Đây bảo hành 1 năm cho anh tôi. Tôi vào đâu là cửa hàng chịu. Máy đẹp như tranh vẽ giờ. Arashi CG260. Đại lý phân phối ở Hưng Khánh. Bơm xăng này. Công tắc gạt lên là mở này, xuống là tắt này. Đấy. Để nồi gạt này lên. Bây giờ đang nổ rồi thì không thể gạt này nữa. Đấy. Máy là nổ lên chứ không nổ. Không, chú tôi đang thời điểm một tí thì không sao. Đấy, làm đâu máy là dao inox như thế.